Trong thế giới tự nhiên, không một sinh vật nào tồn tại hoàn toàn đơn độc. Dù là con kiến nhỏ nhất bò dưới tán lá hay đàn voi dũng mãnh rong ruổi trên thảo nguyên, mỗi cá thể đều là một mảnh ghép trong bức tranh lớn, nơi sự sống không dựa vào một cá nhân mà dựa vào sự gắn kết của cả tập thể. Khi con người quan sát thiên nhiên, họ thường nhìn thấy từng cá thể, một con chim, một cái cây, một con sư tử. Nhưng thiên nhiên không nhìn như vậy. Tự nhiên nhìn thấy cả đàn, cả rừng, cả cộng đồng đang sống, đang tương tác và đang phụ thuộc lẫn nhau. Và khái niệm được sinh ra để diễn tả chính sự gắn kết ấy chính là quần thể sinh vật. Quần thể là gì? Nó không đơn giản chỉ là một nhóm đông. Quần thể là tập hợp các cá thể cùng loài, sống trong một không gian cụ thể, vào cùng một thời điểm. Và đặc biệt, chúng phải có khả năng sinh sản với nhau, tạo ra những thế hệ tiếp nối. Nếu thiếu một trong những điều kiện ấy, cái nhóm đông kia chỉ là sự tụ hợp nhất thời, chứ không phải là một quần thể đúng nghĩa. Hãy tưởng tượng một đàn chim én bay về phương Nam khi mùa đông đến gần. Chúng không chỉ bay cùng một hướng, mà còn sống cùng nhau, săn mồi cùng nhau, làm tổ cùng nhau và truyền giống cùng nhau. Đó là một quần thể. Ngược lại, hàng trăm con cá voi sống rải rác ở nhiều đại dương khác nhau, dù cùng loài, nhưng nếu không cùng chia sẻ môi trường sống, thời điểm sống và khả năng giao phối, thì chúng là những quần thể khác biệt. Cái đẹp của khái niệm quần thể không chỉ nằm ở sự xác định, mà nằm ở ý nghĩa sinh thái sâu xa phía sau nó. Trong tự nhiên, cá thể sống thành quần thể để làm gì? Câu trả lời rất rõ ràng: để sinh tồn. Một cá thể lẻ loi dễ trở thành mục tiêu, nhưng trong quần thể, mỗi cá thể lại trở thành một phần của cơ chế bảo vệ tự nhiên. Cá tụ lại thành đàn, không phải vì ngẫu nhiên, mà để tạo ra ảo giác khiến kẻ săn mồi bối rối. Linh dương chạy cùng nhau, không chỉ để tăng tốc, mà để bảo vệ con non ở giữa. Cây thông mọc sát nhau thành rừng, không chỉ để chen nắng, mà để giữ đất, chắn gió, điều hòa khí hậu xung quanh. Trong quần thể, thông tin được chia sẻ, nguồn lực được phân bố, cơ hội sinh sản được lan rộng và sự tiến hóa được dẫn dắt. Những cá thể khỏe mạnh giao phối với nhau, tạo ra thế hệ sau có sức sống tốt hơn. Cá thể yếu, bệnh tật sẽ tự nhiên bị loại bỏ qua chọn lọc tự nhiên. Quần thể chính là cơ chế chọn lọc tinh vi của tự nhiên, một nhà máy di truyền hoạt động bền bỉ không cần đến kỹ thuật, chỉ cần thời gian. Không những thế, quần thể còn là đơn vị duy trì sự ổn định sinh học trong một khu vực. Khi rừng có đủ quần thể thú ăn cỏ, cây cối không bị ăn trụi. Khi rừng có đủ thú săn mồi, thú ăn cỏ không sinh sôi vượt kiểm soát. Mỗi quần thể, dù lớn hay nhỏ, đều giữ một vị trí nhất định trong hệ sinh thái, và sự mất đi của một quần thể cũng đồng nghĩa với việc bức tranh sinh thái bị rách đi một mảnh. Điều thú vị là, không phải lúc nào các sinh vật cũng sống thành quần thể. Có những loài sống đơn độc như báo hoa mai, hổ hoặc một số loài rắn, nhưng chúng cũng hình thành quần thể theo cách tự nhiên của chúng. Dù ít giao tiếp, nhưng chúng sống trong cùng một vùng lãnh thổ, vào cùng một thời điểm và vẫn có khả năng sinh sản với nhau. Quần thể không nhất thiết phải là những sinh vật sống chen chúc, mà là một hệ thống sống có tổ chức trong tự nhiên, dù trật tự ấy có thể rất tinh tế và thầm lặng. Trong thế giới con người, chúng ta đã học được cách xây dựng xã hội dựa trên tinh thần tập thể, phân công, hỗ trợ và kế thừa. Nhưng điều đó không chỉ là sản phẩm của văn minh. Đó là một bản năng sâu xa mà tự nhiên đã gieo mầm trong mọi loài, vì sự sống luôn mạnh mẽ hơn khi nó được hợp lực. Chúng ta gọi tổ kiến là tổ chức, gọi bầy ong là cộng đồng, gọi đàn voi là gia đình. Nhưng sau tất cả, dù là tổ chức, cộng đồng hay gia đình, thì sinh học gọi chúng là quần thể. Và đó là đơn vị cơ bản nhất của sự sống có trật tự. Từ rừng rậm, đại dương cho đến cả chính xã hội loài người, quần thể không phải là điều xa lạ. Nó hiện diện trong mọi cánh rừng, mọi mặt biển, mọi đồng cỏ và thậm chí ngay trong thành phố mà ta đang sống. Nhận ra điều đó, ta không chỉ hiểu rõ hơn về sinh học, mà còn hiểu rõ hơn về chính cách mà tự nhiên đã vận hành hàng triệu năm để duy trì sự sống trên trái đất. Và trong những phần tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá sâu hơn quần thể có đặc điểm gì, làm sao để nhận biết nó, những yếu tố nào quy định sức mạnh và sự ổn định của một quần thể trong thiên nhiên. Cuộc hành trình này chỉ mới bắt đầu. Sự sống trên trái đất vô cùng phong phú. Hàng triệu loài sinh vật tồn tại song song, chen nhau trên từng mảng đất, trôi theo từng lớp nước, lẩn khuất giữa từng tán rừng. Và mỗi loài ấy, dù là chim, cá, thú hay cỏ dại, đều có cách riêng để tồn tại và phát triển. Nhưng có một điều kỳ lạ, không phải cứ thấy một nhóm cá thể cùng loài là ta có thể gọi đó là một quần thể. Một nhóm hổ sống rải rác ở nhiều khu rừng khác nhau, một đàn chim bay qua bầu trời trong thoáng chốc, hay những cây cỏ mọc ngẫu nhiên giữa thành phố, không phải tất cả đều là quần thể. Để được gọi là quần thể sinh vật, một nhóm cá thể phải hội đủ 3 điều kiện cơ bản: cùng loài, cùng nơi và cùng thời điểm. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng chính 3 yếu tố ấy là chìa khóa để mở ra cánh cửa phân biệt giữa một tập hợp sinh học hỗn loạn và một hệ thống sống có trật tự. Cùng loài, đó là điều kiện đầu tiên. Một quần thể chỉ bao gồm các cá thể thuộc cùng một loài sinh học, nghĩa là có đặc điểm di truyền giống nhau, có hình thái và tập tính tương tự, và, quan trọng nhất, có khả năng sinh sản ra con cháu hữu thụ với nhau. Ví dụ, một đàn nai sống trong rừng là quần thể, nhưng nếu trong đó có xen lẫn các con sơn dương hay hươu thì đó không còn là một quần thể đơn nhất.
Tuy nhiên giống loài chưa đủ. Một nhóm cây thông mọc ở nhiều tỉnh khác nhau, một nhóm rùa biển sống ở các vùng đại dương tách biệt, dù cùng loài, nhưng nếu chúng không sống trong cùng một không gian, chúng vẫn không thể trở thành một quần thể. Vì thế, điều kiện thứ hai là cùng không gian sống xác định. Không gian ấy không cần quá lớn, nhưng phải đủ cụ thể để các cá thể có khả năng tiếp xúc, cạnh tranh, hỗ trợ và sinh sản với nhau. Một bãi san hô, một khu rừng ven sông, một hồ nước nhỏ, tất cả đều có thể là không gian sống của một quần thể. Nếu các cá thể cùng loài sống cách xa nhau, không gặp gỡ, không tương tác, thì dù mang chung một bộ gen, chúng vẫn là những đơn vị sinh học riêng biệt. Điều kiện thứ ba, thường bị bỏ qua nhưng lại quan trọng không kém, đó là cùng thời điểm. Sự sống không phải là một bức ảnh tĩnh, nó là một dòng chảy không ngừng của thời gian. Một đàn chim sếu bay qua cánh đồng mùa đông rồi biến mất, ta không thể gọi chúng là một quần thể nếu chúng không ở lại, không sống trong cùng khoảng thời gian để tương tác và sinh sản. Chính vì vậy, để xác định một nhóm cá thể là quần thể, người ta cần xét cả ba yếu tố đồng thời. Thiếu một, quần thể không hình thành. Một ví dụ dễ hiểu, nếu trong một hồ nước có hàng trăm con cá chép, sống quanh năm, giao phối, sinh sản, thì đó là một quần thể. Nhưng nếu cũng là cá chép, nhưng sống ở nhiều ao khác nhau, không có sự giao phối giữa chúng, thì mỗi ao là một quần thể riêng biệt. Từ đó ta thấy, quần thể không phải là sự đông đúc, mà là sự gắn kết trong không gian và thời gian. Nó là một cộng đồng sinh học có tổ chức, có quy luật nội tại, và có khả năng duy trì giống nòi qua các thế hệ. Vậy tại sao ba yếu tố này lại quan trọng đến thế? Bởi vì chỉ khi các cá thể cùng loài sống gần nhau, vào cùng thời điểm, chúng mới có thể thực sự tương tác sinh học, cạnh tranh thức ăn, phân chia lãnh thổ, hợp tác bảo vệ bầy đàn, chọn bạn giao phối, sinh con và nuôi dưỡng thế hệ sau. Đây là nền tảng của chọn lọc tự nhiên, là nơi mà các đặc điểm có lợi được giữ lại, đặc điểm không phù hợp bị loại bỏ, và từ đó, tiến hóa xảy ra trong chính lòng quần thể. Trong nghiên cứu sinh thái học, các nhà khoa học không chỉ đếm số lượng cá thể, mà còn phải xác định rõ những cá thể đó có tạo thành quần thể hay không, có cùng sống trong một vùng không, có thể sinh sản cùng nhau không, và nếu có, thì quần thể đó có đang ổn định không, phát triển hay suy giảm. Điều này cũng có ý nghĩa to lớn trong bảo tồn sinh học. Ví dụ, khi một loài động vật hoang dã bị chia cắt môi trường sống do phá rừng hay xây đường, quần thể của chúng bị phân mảnh. Cá thể sống rải rác, không còn khả năng giao phối. Khi đó, dù số lượng có vẻ nhiều, nhưng thực chất quần thể đã suy yếu, dẫn đến nguy cơ suy giảm di truyền và có thể tuyệt chủng. Hiểu được ba yếu tố, cùng loài, cùng nơi, cùng thời điểm giúp chúng ta không chỉ xác định chính xác quần thể, mà còn biết cách bảo vệ và duy trì tính toàn vẹn sinh học của chúng. Bởi vì cuối cùng, sự sống không được duy trì nhờ sự tồn tại lẻ tẻ, mà nhờ những quần thể khỏe mạnh, những tập thể sống cùng nhau, sinh sản cùng nhau và tiến hóa cùng nhau. Chúng không chỉ là cá thể, mà là đơn vị cơ bản của sự sinh sôi bền vững trong tự nhiên. Trong cơ thể sống, tim đập để duy trì dòng chảy của sự sống. Trong tự nhiên, nếu có một nhịp tim như thế cho quần thể sinh vật, thì đó chính là kích thước và mật độ. Hai con số tưởng chừng đơn giản, nhưng lại là thước đo sinh lực của cả một cộng đồng sinh học. Khi nói đến quần thể, người ta thường hình dung đến một nhóm cá thể cùng loài, sống cùng nơi, cùng thời điểm. Nhưng sâu hơn thế, bao nhiêu cá thể là đủ để gọi là một quần thể khỏe mạnh? Và mật độ phân bố của chúng trong không gian sống nói lên điều gì? Đó chính là điều mà phần này sẽ giải mã. Kích thước quần thể là tổng số cá thể trong một quần thể, tại một thời điểm xác định. Nghe có vẻ giống như đếm số lượng, và đúng là vậy, nhưng con số ấy không chỉ để thống kê. Nó là biểu hiện của sức sống, của khả năng chống chịu, phục hồi và tiến hóa của cả cộng đồng. Một quần thể có kích thước lớn, tức là nhiều cá thể, sẽ có lợi thế rõ rệt, khả năng tìm bạn giao phối cao hơn, xác suất sinh con khỏe mạnh lớn hơn, và quần thể ít bị ảnh hưởng bởi các tai biến sinh học cục bộ như dịch bệnh hay thiên tai. Những cá thể bị mất mát vẫn có thể được thay thế, và quá trình chọn lọc tự nhiên vẫn tiếp tục diễn ra suôn sẻ. Ngược lại, quần thể có kích thước nhỏ rất dễ rơi vào tình trạng nguy cấp. Khi số lượng quá ít, khả năng các cá thể gặp nhau và sinh sản giảm xuống. Hiện tượng giao phối cận huyết tăng lên, dẫn đến sinh con yếu, mang gen lặn có hại. Và nếu có một sự kiện bất ngờ như dịch bệnh, hạn hán hay mất nơi ở, cả quần thể có thể bị xóa sổ chỉ trong một mùa sinh sản. Tuy nhiên chỉ biết kích thước là chưa đủ. Quần thể còn được đánh giá bằng mật độ cá thể, tức là số cá thể trên một đơn vị diện tích hoặc thể tích sống. Nếu kích thước là tổng thể, thì mật độ là tốc độ, là áp lực, là cách các cá thể tương tác trong không gian sinh tồn. Mật độ quá thấp, cá thể sống rải rác, thì việc tìm bạn giao phối trở nên khó khăn. Các hoạt động hợp tác như săn mồi theo đàn, bảo vệ lãnh thổ hay nuôi dưỡng con non cũng bị hạn chế. Hơn thế nữa, mật độ thấp khiến quần thể khó cạnh tranh với các loài khác, dễ bị lấn át và suy giảm. Ngược lại, mật độ quá cao cũng gây ra vấn đề. Khi quá nhiều cá thể sống chen chúc trong một không gian hẹp, sự cạnh tranh tăng lên, thức ăn khan hiếm, nước uống hạn chế, chỗ ở thiếu hụt, căng thẳng xã hội tăng, dịch bệnh dễ bùng phát, hành vi hung hãn nhiều hơn. Và khi ngưỡng chịu đựng bị vượt quá, quần thể sẽ tự điều chỉnh qua hiện tượng chết bớt cá thể, di cư hoặc giảm sinh sản. Tự nhiên luôn có cơ chế cân bằng,
Mật độ quần thể không phải là con số cố định, nó thay đổi theo mùa, theo điều kiện môi trường, theo tài nguyên sẵn có. Ví dụ, vào mùa mưa, thức ăn dồi dào, nhiều loài sinh sản mạnh, mật độ tăng, nhưng khi mùa khô đến, tài nguyên cạn kiệt, nhiều cá thể chết đi, mật độ giảm xuống mức ổn định. Điều thú vị là mỗi loài có ngưỡng mật độ sinh học tối ưu, đó là khoảng mật độ mà trong đó quần thể hoạt động hiệu quả nhất, ít cạnh tranh, dễ giao phối, môi trường chưa bị quá tải. Nếu vượt quá hoặc thấp hơn khoảng này, quần thể sẽ bắt đầu mất ổn định. Và đó cũng là lý do vì sao trong nông nghiệp, nuôi trồng, bảo tồn sinh học, con người đặc biệt quan tâm đến mật độ. Một trại nuôi tôm phải giới hạn số tôm trên 1 lít nước để tránh ô nhiễm và bệnh. Một vườn cây ăn trái phải trồng với khoảng cách phù hợp để cây không tranh sáng, tranh dinh dưỡng. Và trong bảo tồn, các nhà khoa học thường giám sát mật độ các loài hoang dã để đánh giá nguy cơ tuyệt chủng hoặc bùng phát quá mức. Một điểm cần lưu ý, đôi khi quần thể có kích thước lớn, nhưng mật độ vẫn thấp nếu chúng sống phân tán quá rộng, hoặc ngược lại, kích thước nhỏ mà mật độ lại cao nếu cá thể tập trung trong một khu vực hẹp. Vì vậy, kích thước và mật độ luôn cần được xem xét song song, giống như nhịp tim cần có cả lực co bóp và tốc độ đập để nói lên sức khỏe thật sự của trái tim. Quần thể không chỉ là đám đông, nó là một cộng đồng sinh học có nhịp điệu, có dao động, có chu kỳ tăng, giảm theo mùa vụ, theo tài nguyên và theo áp lực môi trường. Và kích thước, mật độ chính là dấu hiệu sinh học phản ánh trạng thái sống của nó. Nhận diện đúng kích thước và mật độ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về tình trạng hiện tại của một quần thể. Nó đang mở rộng hay co cụm, đang phục hồi hay suy thoái, đang khỏe mạnh hay đang cần được can thiệp bảo tồn. Hiểu được điều đó, ta không chỉ hiểu về một loài, mà còn có thể dự đoán xu hướng vận động của cả hệ sinh thái xung quanh. Trong thế giới tự nhiên, không phải lúc nào số lượng đông cũng đồng nghĩa với bền vững. Một quần thể có hàng trăm hay hàng ngàn cá thể, nếu chỉ toàn cá thể đực hoặc toàn cá thể cái, thì sự sống sẽ dừng lại ở thế hệ đó. Đó là lý do tại sao tỷ lệ giới tính, tưởng như là một con số nhỏ, lại có vai trò vô cùng lớn trong việc duy trì nòi giống và đảm bảo sự phát triển lâu dài của quần thể sinh vật. Tỷ lệ giới tính là tỷ lệ giữa số cá thể đực và cái trong một quần thể tại một thời điểm xác định. Nghe đơn giản, nhưng ẩn sau đó là cả một câu chuyện dài về sinh sản, cạnh tranh, chọn lọc tự nhiên và sự thích nghi với điều kiện sống. Thông thường, trong hầu hết các quần thể động vật, tỷ lệ giới tính xấp xỉ 1:1, tức là số lượng cá thể đực và cái tương đương nhau. Đây là tỷ lệ tối ưu để đảm bảo mỗi cá thể cái đều có cơ hội ghép đôi với một cá thể đực và ngược lại. Từ đó quá trình sinh sản diễn ra đều đặn, cân bằng. Tuy nhiên, trong tự nhiên, tỷ lệ này không phải lúc nào cũng cố định. Có những loài có tỷ lệ giới tính nghiêng hẳn về một phía, và điều đó lại là một chiến lược tiến hóa hoàn toàn hợp lý. Chẳng hạn như loài chim chích chòe, nơi tỷ lệ đực cái là khoảng 1:9, tức là một cá thể đực có thể giao phối với nhiều cá thể cái. Điều này phù hợp với đặc điểm sinh sản và cấu trúc xã hội của loài. Trong khi con đực đầu tư ít hơn vào việc nuôi con, thì con cái đảm nhận phần lớn trách nhiệm sinh sản. Một con đực khỏe mạnh, có bộ lông đẹp, giọng hót vang, sẽ thu hút được nhiều con cái hơn, từ đó duy trì nòi giống hiệu quả hơn cả việc phân bố đực cái đồng đều. Ngược lại, có loài lại ưu tiên nhiều cá thể đực hơn để cạnh tranh và chọn lọc ra con đực ưu tú nhất. Một ví dụ là các loài thú có tập tính đa thê như sư tử hay hươu. Những con đực mạnh sẽ chiến đấu để giành quyền giao phối, đảm bảo rằng chỉ những cá thể mang bộ gen tốt nhất mới được truyền lại cho thế hệ sau. Như vậy, tỷ lệ giới tính không chỉ là con số mô tả, mà còn là chiến lược sinh học tinh tế mà tự nhiên sắp đặt nhằm đảm bảo sự sinh tồn, sự cạnh tranh lành mạnh và hiệu quả di truyền cao nhất trong quần thể. Nhưng nếu tỷ lệ giới tính bị lệch quá mức, không vì chọn lọc tự nhiên mà do tác động từ bên ngoài, thì đó lại là dấu hiệu đáng lo ngại. Khi môi trường ô nhiễm, hoặc khi con người khai thác quá mức một giới tính nhất định, như bắt cá cái đang mang trứng, săn hươu đực có gạc lớn, quần thể sẽ mất cân bằng sinh sản. Một ví dụ gần đây là các nghiên cứu cho thấy nhiệt độ môi trường ảnh hưởng đến giới tính của phôi ở một số loài bò sát như rùa và cá sấu. Nếu nhiệt độ tăng cao bất thường, tỷ lệ cá thể cái sinh ra tăng vọt, còn cá thể đực giảm mạnh. Điều này dẫn đến hiện tượng quá nhiều mẹ, không đủ cha, khiến khả năng sinh sản về lâu dài bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Nếu biến đổi khí hậu tiếp diễn, nhiều quần thể có thể mất đi khả năng tự duy trì. Tỷ lệ giới tính cũng là vấn đề của con người. Trong một số xã hội, định kiến giới tính dẫn đến mất cân bằng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến cấu trúc dân số, đời sống xã hội và cả các vấn đề tâm lý cộng đồng. Vì thế, tỷ lệ giới tính, dù trong tự nhiên hay xã hội loài người, phản ánh rất nhiều điều về sức khỏe và sự ổn định của một quần thể. Đối với sinh học bảo tồn, việc theo dõi tỷ lệ giới tính là điều bắt buộc trong các chương trình nhân giống, phục hồi hoặc tái thả loài hoang dã. Một quần thể được thả về tự nhiên với 20 cá thể nhưng chỉ có 2 cá thể cái thì cơ hội phục hồi gần như bằng không. Và nếu tỷ lệ giới tính không được duy trì hợp lý, quần thể dù có số lượng vẫn sẽ dần suy yếu. Điều quan trọng nhất cần nhớ, tỷ lệ giới tính không thể bị xem nhẹ. Nó không chỉ quyết định việc quần thể có sinh sản được hay không, mà còn quyết định chất lượng di truyền, tốc độ phục hồi, mức độ cạnh tranh và hướng tiến hóa của loài. Tự nhiên đã chọn lọc tỷ lệ giới tính qua hàng triệu năm, tạo
tạo nên những chiến lược tuyệt vời để thích nghi với hoàn cảnh. Và con người, nếu muốn bảo vệ các quần thể sinh vật, cần tôn trọng và duy trì sự cân bằng ấy. Bởi vì nếu mất đi sự cân bằng giữa cái và đực, sự sống sẽ mất đi khả năng tiếp nối. Và một quần thể không thể tiếp tục sinh sản, chính là quần thể đang tiến dần đến ranh giới tuyệt chủng. Khi nhìn vào một đàn linh dương đang di chuyển qua thảo nguyên, ta có thể thấy hàng trăm cá thể chen nhau bước đi. Con lớn, con nhỏ, những con non mới sinh, cả những con già chậm chạp ở cuối đàn. Nhưng ít ai nghĩ rằng, ẩn sau hình ảnh tưởng như hỗn độn đó, là một trật tự sinh học rất rõ ràng, một cấu trúc tuổi tác được tự nhiên duy trì và điều chỉnh như một bản nhạc chính xác đến từng nhịp. Trong quần thể sinh vật, tuổi đời của các cá thể không giống nhau. Có cá thể mới sinh, có cá thể đang trong độ tuổi sinh sản sung mãn. Và cũng có những cá thể đã già, không còn khả năng sinh con. Và chính sự phân bố này, từ trẻ đến già, được gọi là thành phần nhóm tuổi. Đây là một đặc điểm tưởng chừng nhỏ, nhưng lại có ảnh hưởng lớn đến sức sống, tốc độ phát triển và định hướng tiến hóa của quần thể. Thông thường, các nhà sinh học chia nhóm tuổi trong quần thể thành 3 loại chính. Nhóm tuổi trước sinh sản là các cá thể non, chưa đạt đến độ tuổi có thể sinh sản. Chúng là tương lai di truyền của quần thể, nhưng cũng là những cá thể dễ tổn thương, cần sự chăm sóc, bảo vệ từ nhóm khác. Nhóm tuổi sinh sản là lực lượng chủ lực, đóng vai trò duy trì nòi giống, tạo ra thế hệ kế tiếp. Đây là nhóm có tầm ảnh hưởng lớn nhất đến tăng trưởng số lượng của quần thể. Nhóm tuổi sau sinh sản là những cá thể đã hết khả năng sinh sản, tuy không trực tiếp đóng góp về mặt di truyền, nhưng nhiều loài vẫn giữ lại nhóm này vì vai trò xã hội như dẫn đường, bảo vệ hoặc truyền dạy kỹ năng sống. Dựa vào tỷ lệ giữa 3 nhóm tuổi này, quần thể có thể được phân thành 3 dạng phát triển khác nhau. Quần thể phát triển khi nhóm tuổi sinh sản chiếm tỷ lệ lớn hơn hẳn. Điều này cho thấy tiềm năng sinh sản đang ở mức cao. Quần thể có xu hướng tăng nhanh về số lượng. Đây thường là các quần thể có môi trường sống thuận lợi, nguồn thức ăn dồi dào và chưa gặp áp lực cạnh tranh lớn. Quần thể ổn định khi các nhóm tuổi phân bố cân đối, mỗi thế hệ đều có tỷ lệ hợp lý, đảm bảo duy trì số lượng mà không tăng đột biến. Đây là trạng thái lý tưởng trong sinh thái học, giúp hệ sinh thái duy trì sự cân bằng bền vững. Quần thể suy giảm khi nhóm tuổi sau sinh sản chiếm ưu thế. Điều này cho thấy quần thể đang già hóa, thiếu lớp kế thừa, khả năng sinh sản giảm sút và nguy cơ suy tàn đang hiện hữu. Thành phần nhóm tuổi phản ánh sức khỏe di truyền và hướng vận động sinh học của quần thể. Nó giống như tháp dân số ở con người, một biểu đồ có thể dự đoán được tương lai. Liệu quần thể đó đang đi lên, đứng yên hay đang rơi vào thoái trào? Điều đặc biệt là môi trường sống ảnh hưởng trực tiếp đến nhóm tuổi. Nếu điều kiện sống thuận lợi, nhiều thức ăn, ít thiên địch, tỷ lệ nhóm tuổi non và sinh sản sẽ tăng. Nhưng nếu môi trường bị xáo trộn, ô nhiễm, khan hiếm thức ăn, mất nơi cư trú thì số cá thể non sẽ giảm, tuổi thọ rút ngắn và quần thể sẽ già hóa nhanh chóng. Trong sinh học bảo tồn, việc điều tra thành phần nhóm tuổi là bước bắt buộc để đánh giá nguy cơ tuyệt chủng. Một quần thể có vẻ đông nhưng toàn là cá thể già thì cũng đang chết dần trong im lặng. Ngược lại, một quần thể ít cá thể nhưng giàu nhóm tuổi sinh sản hoặc có số lượng con non lớn lại là dấu hiệu cho thấy sự phục hồi đang diễn ra. Chúng ta cũng có thể bắt gặp sự điều chỉnh nhóm tuổi trong các chương trình nuôi trồng. Nông dân không thể nuôi toàn gà trống già mà phải có gà mái trẻ, gà con, đảm bảo vòng đời luân chuyển. Trong rừng, nếu mất đi nhóm tuổi non, cây sẽ không có mầm tái sinh. Nếu không còn lớp sinh sản, thế hệ mới sẽ không xuất hiện. Và nếu quá nhiều lớp già, cạnh tranh nội bộ tăng lên, tài nguyên cạn kiệt nhanh hơn. Tự nhiên luôn biết cách điều chỉnh. Ở những loài sinh sản nhanh như chuột, nhóm tuổi trước sinh sản có thể chiếm tới 60-70%. Ở loài có tuổi thọ dài như voi hay cá voi, tỷ lệ nhóm sau sinh sản lại cao hơn. Nhưng đổi lại, cá thể sinh sản có vai trò đặc biệt quan trọng. Cấu trúc nhóm tuổi không chỉ là biểu hiện sinh học, mà còn là hệ thống vận hành thời gian của một quần thể. Nó là dòng đời thu nhỏ, là cách mà sự sống di chuyển qua thế hệ, không ngắt quãng, không đứt đoạn. Và trong đó, mỗi cá thể, dù mới sinh hay đã già, đều có một vai trò nhất định trong guồng quay tồn tại. Hiểu được điều đó, ta không chỉ hiểu cách quần thể vận hành, mà còn học được bài học sâu sắc từ tự nhiên, rằng phát triển không phải là tăng trưởng bất tận, mà là sự luân chuyển cân bằng giữa các thế hệ, nơi cái mới luôn nối tiếp cái cũ trong một dòng chảy sống động và đầy trách nhiệm. Trong tự nhiên, không gì xảy ra ngẫu nhiên một cách tuyệt đối. Những cánh chim bay theo đội hình, những đàn cá di chuyển thành phối chặt chẽ, những cây thông mọc dày ở sườn núi nhưng lại thưa ở khe suối, tất cả đều không phải sự sắp đặt của ai, mà là kết quả của những quy luật phân bố được hình thành qua hàng triệu năm tiến hóa. Khi các cá thể cùng loài sống trong một quần thể, điều tiếp theo ta cần quan sát là chúng được phân bố như thế nào trong không gian sống. Bởi cách các cá thể sắp xếp vị trí, dù là đứng yên hay di chuyển, không chỉ là hệ quả vật lý, mà còn mang trong nó câu chuyện sinh thái sâu sắc về cạnh tranh, hợp tác, bảo vệ, khai thác tài nguyên và duy trì nòi giống. Trong sinh thái học, người ta phân biệt 3 kiểu phân bố chính trong quần thể. Phân bố theo nhóm.
cùng nhau để mạnh mẽ hơn. Đây là kiểu phổ biến nhất trong tự nhiên. Các cá thể không sống rải rác mà tập trung thành từng cụm, từng đàn, từng khóm tại những nơi có điều kiện thuận lợi, nơi có nhiều thức ăn, nơi dễ trú ẩn hoặc nơi thuận lợi để sinh sản. Ta có thể dễ dàng nhận ra kiểu phân bố này trong đời sống. Đàn trâu tụ tập bên bãi cỏ, chim bay thành đàn theo hình chữ V, côn trùng bám quanh nguồn sáng, cá bơi theo đàn trong làn nước. Phân bố theo nhóm mang lại nhiều lợi ích, tăng khả năng tìm bạn giao phối, bảo vệ nhau khỏi kẻ thù, cơ chế nhiễu loạn thị giác với kẻ săn mồi, tối ưu hóa việc khai thác thức ăn, chia sẻ thông tin vị trí mồi. Tuy nhiên, nếu nhóm quá đông cũng có mặt trái, cạnh tranh tăng, dịch bệnh dễ lây lan và nguồn tài nguyên có thể nhanh chóng bị khai thác cạn kiệt. Nhưng tự nhiên luôn có cách điều chỉnh bằng di cư, giảm sinh sản hoặc thay đổi lãnh thổ sống. Phân bố đồng đều, ai cũng cần không gian riêng, không phải lúc nào sinh vật cũng muốn tụ lại. Có những loài, đặc biệt là thực vật hoặc những loài động vật có hành vi phòng vệ lãnh thổ mạnh, lại chọn cách sống phân bố đều, mỗi cá thể cách nhau một khoảng nhất định, như thể có thước đo vô hình giữa rừng cây hay bầy thú. Ví dụ, cây có chất độc tiết ra từ rễ sẽ khiến các cây khác không thể mọc quá gần, tạo nên khoảng cách đều nhau. Một số loài chim làm tổ cách đều nhau trên vách đá để tránh xung đột. Ở động vật có tập tính phòng thủ lãnh thổ như chim bói cá hay sư tử đực, mỗi cá thể chiếm giữ một vùng riêng biệt và đuổi kẻ khác đi nếu xâm phạm. Phân bố đồng đều thường là kết quả của cạnh tranh gay gắt, không phải vì thù địch mà vì sự sống cần không gian riêng để tối ưu hóa năng lượng và giảm thiểu xung đột không cần thiết. Phân bố ngẫu nhiên. Khi môi trường quá đồng đều, kiểu phân bố hiếm gặp nhất nhưng lại rất đặc trưng trong những môi trường có điều kiện sống đồng đều, ít cạnh tranh và tài nguyên phân bố đều. Ở đây, các cá thể không chịu áp lực phải tụ lại hay tách nhau ra, mà xuất hiện rải rác một cách tự do. Ví dụ, cỏ dại mọc trên một cánh đồng bằng phẳng, bào tử vi khuẩn lan truyền trong không khí, cây rong biển mọc dưới đáy hồ yên tĩnh. Trong những điều kiện như thế, vị trí của một cá thể không ảnh hưởng nhiều đến vị trí của cá thể khác. Tuy nhiên, phân bố ngẫu nhiên rất dễ bị phá vỡ nếu môi trường thay đổi, như khi xuất hiện thiên địch hay khi một nguồn tài nguyên tập trung xuất hiện. Vì sao phân bố lại quan trọng? Cách cá thể phân bố không chỉ là biểu hiện của tập tính mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sự tồn tại của quần thể. Phân bố ảnh hưởng đến khả năng sinh sản, tìm bạn dễ hay khó, ảnh hưởng đến tốc độ lây lan bệnh, chi phối cạnh tranh nội bộ và với loài khác, quyết định khả năng khai thác tài nguyên trong môi trường. Ngoài ra, việc hiểu kiểu phân bố còn giúp con người ứng dụng vào sản xuất, nuôi trồng, bảo tồn. Trong nông nghiệp, nếu cây trồng quá sát, năng suất giảm vì cạnh tranh ánh sáng. Nếu nuôi thủy sản mật độ cao không kiểm soát, dễ gây bùng phát dịch. Trong rừng, nếu các cây giống phân bố đồng đều, việc chăm sóc và thu hoạch sẽ hiệu quả hơn. Sự sống luôn biết sắp xếp, dù là bầy ong, đàn chim, rừng cây hay bãi san hô, mỗi quần thể đều có một trật tự không gian riêng, không ngẫu nhiên, không hỗn loạn. Đó là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa, nơi các loài đã tự học cách sống sao cho phù hợp nhất với môi trường, với đồng loại và với cả kẻ thù. Hiểu được điều đó, ta học được rằng trong tự nhiên, không gian không chỉ là chỗ ở mà là yếu tố định hình hành vi, mối quan hệ và cả số phận của sinh vật. Chúng ta đã đi qua hành trình khám phá bên trong cấu trúc của một quần thể sinh vật, từ khái niệm ban đầu đến các đặc điểm như kích thước, mật độ, tỷ lệ giới tính, nhóm tuổi, kiểu phân bố. Từng lát cắt nhỏ ấy giúp ta hiểu rằng quần thể không phải là tập hợp ngẫu nhiên của sinh vật mà là một hệ thống sống có tổ chức, có nhịp điệu, có trí nhớ và có cả tương lai. Nhưng trong kỷ nguyên hiện đại, khi con người mở rộng đô thị, chặt rừng, xây đập, khai thác biển, săn bắt và thải rác, nhiều quần thể sinh vật đang bị đẩy đến bờ vực. Và điều nguy hiểm là sự sụp đổ của một quần thể không ồn ào. Nó diễn ra âm thầm, bắt đầu bằng việc số lượng cá thể giảm dần, tỷ lệ giới tính mất cân bằng, nhóm tuổi già hóa, khả năng sinh sản kém đi. Đến một lúc, loài ấy không thể phục hồi và biến mất mãi mãi. Chính vì vậy, bảo vệ quần thể không còn là chuyện của các nhà sinh học mà là trách nhiệm chung của nhân loại. Bởi vì một quần thể bị suy giảm không chỉ làm nghèo nàn đa dạng sinh học mà còn kéo theo sự mất cân bằng trong cả hệ sinh thái. Dịch bệnh bùng phát, chuỗi thức ăn đứt gãy, hệ sinh thái mất ổn định và cuối cùng, chính con người cũng gánh chịu hậu quả. Bảo vệ quần thể bắt đầu từ đâu? Trước hết là từ nhận thức đúng. Chúng ta cần hiểu rằng mỗi loài, mỗi nhóm cá thể không đứng độc lập mà liên kết sinh học chặt chẽ với nhau. Một đàn cá không thể sống nếu rạn san hô biến mất. Một đàn voi không thể tồn tại nếu bị chia cắt bởi đường xá và rào chắn. Những cá thể sống riêng rẽ không thể gọi là một quần thể nếu chúng không còn khả năng sinh sản và liên kết. Tiếp theo là từ hành động cụ thể, bảo vệ nơi sống. Không có môi trường sống, quần thể sẽ biến mất. Rừng, biển, đầm lầy, đồng cỏ, tất cả là ngôi nhà của các quần thể. Việc giữ nguyên vẹn những vùng sinh cảnh là điều kiện tiên quyết. Hạn chế khai thác quá mức, đánh bắt cá quá đà, săn bắn trong mùa sinh sản, lấy trứng, giết thú non đều làm rối loạn thành phần nhóm tuổi và tỷ lệ giới tính, khiến quần thể không thể tái tạo. Giảm ô nhiễm và biến đổi khí hậu, khí thải, rác thải nhựa, hóa chất độc hại, nhiệt độ tăng đều ảnh hưởng đến khả năng sinh tồn và sinh sản của quần thể.
Một dòng sông ô nhiễm có thể giết chết cả hệ sinh vật sống trong đó chỉ trong vài tháng. Thiết lập khu bảo tồn sinh học. Đây là lá chắn cuối cùng cho nhiều loài quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng. Trong đó, các quần thể được theo dõi, nhân giống, bảo vệ và phục hồi với sự can thiệp khoa học, giáo dục cộng đồng. Một đứa trẻ biết quý trọng một tổ chim nhỏ trong vườn. Một người lớn hiểu rằng, việc giữ lại một bãi cỏ tự nhiên cũng là đang bảo vệ một quần thể sinh vật nhỏ bé. Đó chính là những mầm xanh bền vững nhất. Tương lai bắt đầu từ hôm nay, con người có thể chế tạo máy móc tinh vi, xây dựng thành phố chọc trời, du hành vũ trụ, nhưng chúng ta không thể tạo ra một quần thể tự nhiên từ con số 0. Chúng ta không thể vẽ ra một đàn hươu, thả vào rừng và mong rằng chúng tự sinh tồn, bởi sự sống, để tồn tại, cần một hệ thống cộng sinh, cân bằng và tiến hóa qua thời gian. Một quần thể khỏe mạnh không chỉ là bằng chứng của sự đa dạng sinh học, mà còn là trụ cột của ổn định hệ sinh thái. Và chính hệ sinh thái đó nuôi sống con người bằng không khí sạch, nguồn nước trong, thực phẩm lành mạnh và cả sự an yên trong tâm hồn. Nếu chúng ta muốn một tương lai trong đó rừng vẫn còn tiếng chim, biển vẫn có đàn cá, đồng cỏ vẫn có đàn thú hoang chạy qua, thì hành trình bảo vệ quần thể sinh vật phải bắt đầu từ chính hôm nay. Bộ phim đã đưa chúng ta đi từ cái nhìn khái quát đến chi tiết, từ lý thuyết đến hành động, về một trong những đơn vị sinh học quan trọng nhất, quần thể. Nó không chỉ là chủ đề của một bài học mà là lời nhắc nhở, sự sống không tồn tại đơn lẻ, mỗi cá thể cần một cộng đồng, mỗi cộng đồng cần sự cân bằng, và mỗi cân bằng đều cần được gìn giữ. Vì một hành tinh xanh, vì một hệ sinh thái bền vững, vì tương lai của chính chúng ta, hãy bắt đầu từ việc bảo vệ từng quần thể, từng mắt xích nhỏ trong mạng sống vĩ đại này.